Hello, xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn với cái kênh của mình. Và hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn là dạy pick up khi lắp liệu ở trên motor Panasonic NPM. Thì hình ảnh đầu tiên thì nhấn vào cái hình ảnh bàn mạch ở vị trí số 3 bên trái từ trên xuống. Sau nó sẽ dẫn mình tới cái hình ảnh màn hình tiếp theo là chúng ta sẽ nhấn vào supply path để di chuyển đến cái vị trí có feeder đã lắp liệu. Đây. Thì đến hình ảnh màn hình này ấy, thì chúng ta sẽ chọn vị trí feeder, muốn chỉnh tọa độ pick up. Tiếp theo chúng ta nhấn Link Start để đi tới cái vị trí linh kiện. Sang hình ảnh thứ ba thì là khi máy đã đưa đến cái vị trí của quần liệu, vị trí pick up ấy, thì chúng ta sẽ kiểm tra xem là có lệch hay không. Nếu lệch thì chúng ta sẽ di chuyển nó bằng đúng cái tâm. Đây là cái cuộn linh kiện con linh kiện đặc biệt nên là cái tâm passenger của nó, tâm gốc của nó vẫn ở giữa, còn tâm pick up của nó sẽ ở đây. Tâm pick up của nó sẽ ở cái vị trí đầu này, có bề mặt phẳng. Đấy, khi chỉnh ok rồi, đúng rồi thì chúng ta sẽ nhấn vào menu set để chúng ta lưu cái vị trí lại. Đấy, còn cái chức năng recock tít chỉ áp dụng với những cái linh kiện nhỏ. Nhấn vào đó thì nó sẽ tự động lấy tâm cho mình. Tiếp theo thì hai cái nút trái phải này thì là để di chuyển tới cái vị trí feeder tiếp theo để các bạn chỉnh pick up. Còn nếu mà các bạn đã hoàn thành rồi ấy, thì các bạn nhấn trở về để kết thúc quá trình teaching. Nhấn ok để lưu vào nhá. Thì cái video của mình đến đây là hết rồi, nên các bạn xem video hãy đăng ký và nhấn chuông để theo dõi những video tiếp theo nhé.